Khói lửa bùa vây khắp mặt trận, Ukraine tố Moscow tiến hành 25 đợt không kích, 62 lần pháo kích dữ dội ở mặt trận Đông Nam. Trong khi đó, phe thân Nga nói Ukraine kháng cự quyết liệt, chuyển pháo binh đến hai chiến địa nóng nhất. Đáng chú ý, Anh cảnh báo Nga tuyên bố giành được Bakhmut vào ngày 24 tháng 2, bất chấp tình hình thực địa. Kosovo lo Nga đang cố khuấy đảo châu Âu để đánh lạc hướng chú ý khỏi Ukraine. Thực hư ra sao? Ba Lan cảnh báo chính quyền Belarus sẽ sụp đổ nếu cử quân sang Ukraine. Nhà ngoại giao hàng đầu Trung Quốc đến Nga đàm phán kế hoạch hòa bình cho Ukraine. Một số tin tức đáng chú ý khác, Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc thảo luận về vụ phóng tên lửa của Triều Tiên. Nga nói Israel dùng 4 tiêm kích F-16 phóng tên lửa ở Syria. Thảm họa khiến nhiều quốc gia điêu đứng. Anh sẽ bắt đầu thử nghiệm lâm sàng vaccine ung thư của BioNTech vào đầu năm nay. Tất cả sẽ gửi đến quý vị ngay sau đây. Quý vị đang quay trở lại với chương trình tin quốc tế. Thưa quý vị, chiến sự Đông Âu vẫn căng thẳng đến nghẹt thở. Cả Nga và Ukraine đều ra sức công phá nhằm làm kiệt quệ đối phương. Tổng thống Volodymyr Zelensky mới đây cho biết là binh sĩ Ukraine đang khiến cho lực lượng Nga gần thị trấn miền đông Volodya phải hứng chịu tổn thất đặc biệt đáng kể. Hôm 20 tháng 2, Sky News dẫn bài phát biểu hàng ngày của ông Zelensky cho biết thêm, lực lượng vũ trang Ukraine đang ổn định tình hình ở mặt trận Volodya và chuẩn bị kế hoạch tác chiến trong tương lai gần. Nhà lãnh đạo nói tất nhiên không thể tiết lộ mọi vấn đề quân sự, bao gồm thông tin tình báo. Tuy nhiên tôi muốn người dân Ukraine có thể phần nào đoán được tình hình và cảm nhận được Kiev đang dần tiến tới các mục tiêu đã đặt ra. Trong khi đó, Nga cũng tấn công dồn dập. Trang tin Ukrainska Pravda cho biết thị trưởng Kramatorsk, thành phố thuộc tỉnh Donetsk xác nhận Moscow đã bắn 2 tên lửa vào một khu công nghiệp trong khu vực, gây ra một số thiệt hại. Không có thương vong xảy ra. Vụ nổ xảy ra sau đó đã khiến cửa sổ của một tòa nhà chung cư vỡ tung. Trong bản tin cập nhật vào sáng 20 tháng 2, Kiev Independent đăng tải, Tổng tham mưu lực lượng vũ trang Ukraine cho biết Moscow đã tiến hành 25 cuộc không kích, dội 10 tên lửa vào hàng loạt khu vực ở Luhansk, Donetsk và Zaporizhia một ngày trước đó. Quân đội xứ Bạch Dương cũng được cho là đã phát động 62 đợt tấn công bằng pháo phản lực vào cùng ngày. Tổng tham mưu lực lượng vũ trang Ukraine còn cáo buộc các lực lượng Nga đang thành lập đơn vị giam giữ bất hợp pháp công dân Ukraine trong các tòa nhà hành chính ở một số địa phương thuộc tỉnh Kherson. Đây là những đối tượng mà Moscow nghi ngờ thông đồng với lực lượng vũ trang Ukraine. Bên cạnh thông báo về đợt công kích dồn dập của Nga, không quân Ukraine cũng tuyên bố tiến hành 29 cuộc tấn công vào căn cứ của Moscow nhắm vào tổ hợp tên lửa phòng không cùng nhiều mục tiêu quan trọng khác. Trước đó, Kiev Independent đưa tin, quân đội của Kiev đã bắn rơi máy bay phản lực Su-25, một máy bay yểm trợ tầm gần thời Liên Xô, 2 máy bay không người lái loại Orlan-10 và 2 máy bay không người lái cảm tử Lancet của Moscow. Chuyên gia chính trị quân sự Yan Kakin thuộc Cộng hòa Nhân dân Donetsk tự xưng hôm 20 tháng 2 nói với TASS rằng quân đội Ukraine đang ra sức kháng cự ở tử địa Bakhmut. Hầu hết quân lực vừa huy động đã được Kiev triển khai ở các tiền tuyến. Ông Yan Kakin bình luận, tất nhiên Ukraine không khoanh tay ngồi yên. Họ đang bố trí lực lượng vừa được huy động ra tiền tuyến. Các chỉ huy của Kiev liên tục kêu gọi nhóm này tiến lên, vì đó là cách để họ nhanh chóng gia nhập vào lực lượng chiến đấu chuyên nghiệp. Đánh giá tình hình ở Donetsk, vị chuyên gia cho rằng các cuộc pháo kích vào trung tâm của Cộng hòa tự xưng Donetsk đã bớt dữ dội hơn trước. Quân đội Ukraine bị thiếu đạn dược, lực lượng thân Nga Donetsk đã phá hủy lượng lớn pháo binh của đối phương, bao gồm lựu pháo M777 và pháo phản lực bắn loạt của Mỹ. Ukraine đã phải di chuyển phần lớn pháo binh tấn công chính xác tới Bakhmut và Unkrda. Đây là hai mặt trận nóng nhất hiện nay, ông Kakin thông tin thêm. Được biết, Bakhmut hiện do Ukraine kiểm soát. Đây là tuyến tiếp vận chính cho quân đội của Kiev ở Donbass. Nga và Ukraine đang giao tranh ác liệt để giành lấy nơi này và các vùng lân cận như là Kleshchevka, Pokhorodnoye và Paraskovievka. Giữa lúc chiến địa rực lửa, Bộ Quốc phòng Anh dự đoán là Nga sẽ tuyên bố giành được Bakhmut vào đúng ngày kỷ niệm xung đột ở Ukraine nổ ra 24 tháng 2, bất chấp tình hình thực địa ra sao. Tình báo của London lưu ý thêm, Nga tiếp tục nỗ lực càn quét mặt trận phía đông Ukraine, bao gồm Volodya, Kremina và Bakhmut, dù chịu thương vong rất lớn. Theo Sky News cập nhật tình hình chiến sự ở Ukraine, Bộ Quốc phòng Anh cho biết quân đội Nga đang chịu áp lực và nhanh chóng đạt được tiến bộ trên chiến trường.
Dù vậy, phía London dự đoán có khả năng Nga sẽ tuyên bố đã kiểm soát được Bakhmut vào ngay dịp kỷ niệm ngày xung đột Đông Âu bùng nổ 24 tháng 2, bất kể tình hình thực tế ở chiến trận như thế nào. Bakhmut vốn là chiến trường quan trọng, với việc Nga gần đây đã đạt được lợi ích nhỏ ở những ngôi làng lân cận. Khu vực này là cửa ngõ dẫn đến các thành phố ở phía tây thuộc Donetsk. Mặc dù Ukraine đang nắm quyền kiểm soát nơi này, nhưng Tổng thống Volodymyr Zelensky hôm 19 tháng 2 đã tuyên bố Kiev sẽ không bảo vệ tử địa này bằng mọi giá. Còn tại Luhansk, Viện Nghiên cứu Chiến tranh có trụ sở tại Mỹ ISW cho biết là Nga có khả năng đang thiếu lực lượng để gia tăng đáng kể quy mô và cường độ tấn công ở khu vực này. Sky News dẫn thông tin từ ISW cho biết Nga đã bắt đầu tiến hành giai đoạn chính trong đợt tấn công Luhansk. Tuy nhiên, đội quân xứ Bạch Dương có thể đang thiếu nguồn lực để tăng đáng kể quy mô hoặc cường độ các đợt tấn công ở khu vực này trong mùa đông. Viện nghiên cứu chỉ ra thêm, Nga gần như chắc chắn vẫn còn một số đơn vị cơ giới hóa được cấp cho lực lượng dự bị. Tuy nhiên, nguồn lực hạn chế này khó có thể thay đổi đáng kể tốc độ tấn công của Moscow. ISW cũng lưu ý rằng cho đến nay Nga đã chịu tổn thất rất lớn về xe tăng. Điều đó đang cản trở khả năng nước này tái lập các đơn vị xe tăng một cách nhanh chóng. Ước tính gần đây do tổ chức Hà Lan Orosz tiến hành cho thấy, cách đây chỉ 2 tuần, Nga đã mất hơn 1.000 xe tăng và bị Ukraine thu giữ 500 xe tăng. Viện Nghiên cứu Chiến tranh bình luận, diễn biến trên cho thấy Nga đã mất một nửa binh đoàn xe tăng. Trong năm đầu tiên của xung đột, lực lượng mặt đất của Moscow có lẽ đang cảm nhận rõ ràng họ đang thiếu lực để tung cú đấm thép và đạt được đột phá quan trọng. Thưa quý vị, theo Sky News, trước thời điểm kỷ niệm ngày chiến sự ở Ukraine 24 tháng 2 nổ ra, đã có nhiều cảnh báo đáng ngại rằng xung đột có thể mở rộng và kéo theo nhiều nước khác tham gia. Mỹ cho biết là Trung Quốc đang xem xét trở thành một phần cuộc chiến với tư cách là đối tác tích cực của Nga và bắt đầu gửi vũ khí cho Moscow. Mặt khác thì cũng có lo ngại Tổng thống Putin đang đẩy mạnh nỗ lực gây bất ổn cho châu Âu, bao gồm các quốc gia từ Moldova đến Tây Ban Căng với mục tiêu đánh lạc hướng phương Tây khỏi chảo lửa ở Kiev. Trong cuộc phỏng vấn độc quyền với Sky News bên lề Hội nghị An ninh Munich, lãnh đạo Kosovo Vjosa Osmani nhận định Tổng thống Putin đang cố gắng đánh lạc hướng chú ý của phương Tây ra khỏi Ukraine. Để làm được điều đó, ông ấy ra sức khơi dậy những xung đột khác ở châu Âu, có thể là tại Moldova, Georgia hay là Tây Ban Căng. Bà Vjosa Osmani nói thêm, các chính trị gia thân Nga đang tập hợp những người biểu tình ở thủ đô Chisinau của Moldova. Chính phủ quốc gia này đã tuyên bố Nga đang tìm cách gây bất ổn an ninh. Lãnh đạo Kosovo nói rằng Điện Kremlin cũng muốn tạo ra điều tương tự ở Kosovo thông qua đồng minh Serbia. Bà nói Nga đang áp dụng phương pháp đã triển khai ở miền đông Ukraine để kích động nội chiến và gây bất ổn cho nước láng giềng. Moscow đã cố gắng tạo ra các hoạt động cờ giả. Họ đưa các lực lượng bán quân sự mặc thường phục vào lãnh thổ Kosovo thông qua các tuyến đường bất hợp pháp. Sau đó gửi vũ khí và quân phục không phù hiệu để giả tạo động thái quân sự bình thường. Tuy nhiên trên thực tế thì họ lên kế hoạch cho rất nhiều cuộc tấn công hỗn hợp. Đó là những gì mà lực lượng bán quân sự của Nga làm ở phía bắc Kosovo, bà Osmani giải thích. Được biết, Kosovo tuyên bố giành độc lập vào năm 2008 với sự can thiệp của NATO. Một số quốc gia, trong đó có Serbia, không công nhận điều này. Kosovo cáo buộc Nga giúp Serbia khuấy động chủ nghĩa ly khai trong cộng đồng thiểu số người Serb ở nước này. Lãnh đạo Osmani nói thêm rằng cộng đồng quốc tế không hành động đủ để ngăn chặn Nga can thiệp vào lãnh thổ Kosovo. Nói về Ukraine, bà Osmani cho rằng quốc gia này không nên nhượng bất kỳ tấc đất nào cho Nga. Thưa quý vị, bình luận về khả năng Belarus sát cánh với Nga trong cuộc chiến ở Đông Âu, Tổng thống Ba Lan Andrzej Duda tin rằng nếu người đồng cấp Alexander Lukashenko lệnh cho lực lượng vũ trang tiến vào Ukraine, điều đó cũng đánh dấu ngày tàn cho chính quyền của ông ấy. Tại sao như vậy? Xin mời quý vị tiếp tục theo dõi. Trang tin Ukrainska Pravda dẫn bình luận của ông Duda cho rằng không còn nghi ngờ gì nữa, Tổng thống Lukashenko đang cố gắng buộc quân đội Belarus tiến vào Ukraine, tham gia trận chiến công khai chống lại Kiev. Điều đó có nghĩa những người lính Belarus không có kinh nghiệm chiến đấu đột nhiên phải đối mặt với lực lượng Ukraine đã có nhiều năm cầm súng bảo vệ quê hương. Theo ông Duda, người Belarus không phải là chiến binh, họ không muốn chiến đấu. Ông Lukashenko biết rất rõ điều này. Do đó, việc buộc công dân tham chiến ở Ukraine cũng là cách ông ấy đặt dấu chấm hết cho chế độ của mình. Theo ý kiến của tôi, khi đó hầu như các quốc gia đều sẽ chống lại ông ấy và mọi thứ dường như ngoài tầm kiểm soát của nhà lãnh đạo này. Tổng thống Duda nói thêm rằng Ba Lan không thực sự công nhận Belarus về mặt chính trị. Theo ông, kết quả cuộc bầu cử vào năm 2020 là sai lệch và ông Lukashenko đã chiếm đoạt quyền lực. Hiện Belarus chưa đưa ra phản hồi nào liên quan đến bình luận của Tổng thống Ba Lan. Báo Nga Kommersant đưa tin hôm 20 tháng 2, nhà ngoại giao hàng đầu của Trung Quốc Vương Nghị đã tới Moscow để đàm phán về kế hoạch hòa bình khả thi cho xung đột Ukraine.
Tờ Kommersant đăng tải nội dung, mục đích chính trong chuyến đi của ông Vương Nghị là tăng cường vai trò của Bắc Kinh trong nỗ lực giải quyết vấn đề Ukraine. Trước đó tại Hội nghị An ninh Munich thường niên, ông Vương Nghị đã cáo buộc Mỹ vi phạm các quy tắc quốc tế với hành vi cuồng loạn. Ông Vương nhắc lại lời kêu gọi đối thoại và đề nghị các nước châu Âu bình tĩnh suy nghĩ về cách thức chấm dứt xung đột ở Ukraine. Nhà ngoại giao hàng đầu cũng nói rằng có một số bên dường như không muốn các cuộc đàm phán thành công hoặc quyết tâm thúc đẩy xung đột sớm kết thúc. Tuy nhiên, ông không đề cập rõ đó là bên nào. Tuần trước, Ngoại trưởng Ý đã nói rằng Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình sẽ có một bài phát biểu hòa bình nhân dịp kỷ niệm 1 năm xung đột ở Ukraine nổ ra. Liên quan đến việc Thụy Điển và Phần Lan gia nhập Liên minh NATO, theo hãng tin Sputnik ngày 20 tháng 2, một khảo sát gần đây cho thấy là đa số đảng phái Phần Lan cho biết nước này có thể gia nhập NATO trước Thụy Điển nếu cần thiết. Điều này diễn ra giữa lúc xuất hiện lời cảnh báo của Thủ tướng Thụy Điển Ulf Kristersson. Sputnik ngày 20 tháng 2 dẫn lời Thủ tướng Thụy Điển Ulf Kristersson cho biết sẽ rất tệ cho một số bên nếu Phần Lan được kết nạp vào NATO một mình. Điều đó sẽ tồi tệ cho Thụy Điển, không tốt cho khu vực chúng tôi, không tốt cho NATO và cho khả năng của Thụy Điển trong việc cung cấp an ninh cùng với Phần Lan. Thủ tướng Kristersson tuyên bố. Thủ tướng Thụy Điển cũng lập luận rằng sự hợp tác quân sự giữa Thụy Điển và Phần Lan sẽ phức tạp nếu chỉ có Phần Lan trở thành một phần của liên minh. Bình luận trên của ông Kristersson đưa ra sau khi NATO lần đầu thừa nhận khả năng hai quốc gia Bắc Âu sẽ phải gia nhập liên minh riêng lẻ và có thể Phần Lan sẽ trở thành thành viên NATO trước. Vào tháng 5 năm ngoái, Thụy Điển và Phần Lan đã nộp đơn xin gia nhập NATO. Tuy nhiên, lá đơn vấp phải sự phản đối của Thổ Nhĩ Kỳ và Hungary. Trong đó, Thổ Nhĩ Kỳ nhiều lần cáo buộc Thụy Điển chứa chấp nhóm chiến binh người quốc mà nước này xem là phần tử cực đoan. Việc Ankara phản đối tư cách thành viên của Thụy Điển đã đặt ra câu hỏi liệu Phần Lan có nên gia nhập liên minh một mình hay không, bất chấp ý định ban đầu là cùng nhau đi trên con đường NATO. Trong một cuộc thăm dò gần đây, đa số đảng phái Phần Lan cho biết nước này có thể gia nhập NATO trước Thụy Điển nếu cần thiết. Đặc biệt, quan điểm này nhận được sự ủng hộ của các đảng đối lập chính của Phần Lan. Liên minh cánh tả là bên duy nhất trong cuộc khảo sát rõ ràng phản đối việc gia nhập NATO mà không có Thụy Điển. Đáng chú ý, hồi năm ngoái, cánh tả là phe hoài nghi nhất về kế hoạch gia nhập liên minh của chính phủ. Tuy nhiên, cho đến nay, việc gia nhập liên minh cùng nhau vẫn là mục tiêu thống nhất của cả hai quốc gia. Lập trường vững chắc của Trung Quốc về việc sử dụng vũ khí hạt nhân đã được hoan nghênh tại một cuộc thảo luận tại Hội nghị An ninh Munich 2023 vào tuần trước. Đó là nhận định được đài CCTV của Trung Quốc đưa ra vào ngày 20 tháng 2. Báo cáo An ninh Munich 2023 đã chỉ ra rằng xung đột Nga-Ukraine, khủng hoảng năng lượng và hạt nhân và vấn đề an ninh năng lượng đã trở thành mối quan tâm an ninh toàn cầu mới. Cuộc thảo luận với chủ đề bụi phóng xạ, những thách thức đối với phòng thủ xuyên Đại Tây Dương và trật tự hạt nhân đã thu hút các học giả và chuyên gia quốc tế chia sẻ ý kiến khi hệ thống kiểm soát vũ khí trên thế giới phải đối mặt với những thách thức nghiêm trọng trong thập kỷ qua. Một trong những thách thức đặc biệt là nỗ lực của Mỹ triển khai tên lửa tầm trung ở nhiều nơi trên thế giới. Điều này đã làm dấy lên sự cảnh giác của tất cả các nước sau khi Mỹ rút khỏi Hiệp ước Lực lượng Hạt nhân tầm trung INF. Theo đài CCTV dẫn lời chuyên gia cho hay, Mỹ đã và đang rút khỏi các thỏa thuận và hiệp ước. Chỉ còn lại duy nhất hiệp ước START mới và chúng tôi phải giữ nó. Nhưng không chắc chúng tôi có giữ được nó hay không. Yao Yunju, giám đốc của Trung tâm Trung Quốc Mỹ cho biết, có cả một gói các biện pháp giảm thiểu rủi ro, bao gồm các giải pháp giảm leo thang, kiềm chế trong lời nói, kiềm chế trong việc triển khai các hệ thống vũ khí tiên tiến có thể được coi là leo thang khủng hoảng. Tất cả các biện pháp giảm thiểu rủi ro đều thực sự quan trọng và cấp bách. Izumi Nakamitsu, Thứ trưởng Liên Hợp Quốc về các vấn đề giải trừ quân bị cho biết, về vấn đề sử dụng vũ khí hạt nhân, Trung Quốc luôn chủ trương cấm hoàn toàn và phá hủy triệt để vũ khí hạt nhân, phản đối việc sử dụng hoặc đe dọa sử dụng vũ khí hạt nhân, chủ trương không sử dụng vũ khí hạt nhân và không tiến hành chiến tranh hạt nhân, đồng thời ngăn chặn các cuộc khủng hoảng hạt nhân trên lục địa Á Âu. Quan điểm này được các khách mời tham dự phiên thảo luận nhất trí hoan nghênh, theo CCTV. Chuyển sang một số tin tức đáng chú ý khác, Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc đã tổ chức cuộc họp khẩn vào cuối ngày 20 tháng 2 để thảo luận về các vụ phóng tên lửa mới nhất của Triều Tiên, Sputnik News đưa tin hôm 20 tháng 2. Theo Sputnik, Thủ tướng Nhật Fumio Kishida cho biết, sau vụ phóng tên lửa đạn đạo xuyên lục địa ICBM của Bình Nhưỡng vào hôm 18 tháng 2 và vụ thử 2 tên lửa đạn đạo vào hôm 20 tháng 2, Nhật Bản đã yêu cầu Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc triệu tập một cuộc họp bất thường. Triều Tiên đã xác nhận bắn thử 2 tên lửa từ hệ thống pháo phản lực bắn loạt hôm 20 tháng 2. Chúng bay về phía biển Nhật Bản với tầm bay lần lượt là 395 km và 337 km. Hôm 18 tháng 2, Triều Tiên cũng đã phóng thử tên lửa đạn đạo liên lục địa ICBM Hwasong-15. Theo quân đội Hàn Quốc, vụ phóng được thực hiện từ sân bay quốc tế Bình Nhưỡng và tên lửa đạt độ cao tối đa
5.768 km, bao phủ khoảng 989 km. Liên quan đến tình hình ở Trung Đông, ông Oleg Gurino, phó giám đốc trung tâm của Nga, chuyên hòa giải các bên đối lập ở Syria cho biết Israel đã dùng 4 tiêm kích F-16 tiến hành cuộc tấn công vào Damascus. TASS dẫn lời ông Gurino hôm 20 tháng 2 cho biết, vào ngày 19 tháng 2, 4 tiêm kích F-16 của lực lượng không quân Israel đã thực hiện cuộc tấn công tên lửa vào Damascus từ cao nguyên Golan. Kết quả là các tòa nhà của Viện Kỹ thuật và Nghệ thuật ứng dụng cũng như trung tâm văn hóa ở khu phố Kafshocha bị phá hủy. Vị quan chức cho biết thêm đã có 5 người thiệt mạng, 15 người khác bị thương. Ngoài ra, theo ông Gurinov, 4 binh sĩ Syria làm nhiệm vụ gần khu dân cư Masaria đã bị thương sau một cuộc tấn công bằng máy bay không người lái do những kẻ cực đoan tiến hành từ khu vực Moreh Mukhos. Ông Gurinov cũng thông tin thêm, có 2 vụ pháo kích nhắm vào các vị trí của nhóm cực đoan Jihad al-Nusra cũng xảy ra ở tỉnh Idlib và tỉnh Latakia. Cũng liên quan đến Israel, Reuters đưa tin hôm 20 tháng 2, các tiểu vương quốc Ả Rập Thống nhất UAE đã thông báo với Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc rằng ở nước này sẽ không triệu tập cuộc bỏ phiếu về dự thảo nghị quyết yêu cầu Israel chấm dứt ngay lập tức và hoàn toàn mọi hoạt động xây dựng khu định cư trên lãnh thổ Palestine bị chiếm đóng. UAE đã nói với các đối tác trong Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc hôm 19 tháng 2 rằng nước này sẽ soạn thảo một tuyên bố chính thức được gọi là tuyên bố của Tổng thống nhằm đạt được đồng thuận của 15 thành viên của Hội đồng. Cụ thể, phía UAE cho biết, dựa trên các cuộc đàm phán tích cực giữa các bên, chúng tôi đang soạn thảo PIST để các thành viên hội đồng đạt được đồng thuận. Đó là lý do không có cuộc bỏ phiếu nào cho dự thảo nghị quyết vào hôm 20 tháng 2. Cần lưu ý phần lớn nội dung trong PIST đều được rút ra từ dự thảo nghị quyết. Hồi tuần trước, Mỹ đã bày tỏ thất vọng sâu sắc khi Israel quyết định mở rộng các khu định cư của người Do Thái trên lãnh thổ Palestine bị chiếm đóng. Hoa Kỳ cũng nói rằng mọi nỗ lực thúc đẩy Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc lên án động thái trên đều vô ích. Trước đó, UAE đã gửi văn bản nghị quyết tới Hội đồng Bảo an do nước này phối hợp với Palestine soạn thảo. Động thái này được đưa ra sau khi chính phủ của Thủ tướng Israel Benjamin Netanyahu công nhận 9 khu định cư của người Do Thái ở bờ Tây. Ông cũng tuyên bố xây dựng hàng loạt nhà máy mới. Theo truyền thống, Mỹ phải bảo vệ đồng minh Israel tại Liên Hợp Quốc. Tuy nhiên, vào năm 2016, chính quyền của Tổng thống Barack Obama đã bỏ phiếu trắng. Qua đó cho phép Hội đồng Bảo an thông qua nghị quyết yêu cầu Israel ngừng xây dựng các khu định cư ở bờ Tây. Hầu hết cường quốc trên thế giới xem các khu định cư mà Israel xây dựng từ lãnh thổ chiếm được qua cuộc chiến với các cường quốc Ả Rập vào năm 1967 là bất hợp pháp. Israel phản đối điều đó, trích dẫn mối liên hệ trong kinh thánh, lịch sử và chính trị của nước này với bờ Tây. Được biết, dự thảo nghị quyết của Hội đồng do UAE đưa ra sẽ tái khẳng định rằng việc Israel thiết lập các khu định cư trên lãnh thổ Palestine bị chiếm đóng từ năm 1967, bao gồm cả Đông Jerusalem, không có giá trị pháp lý, đồng thời vi phạm trắng trợn luật pháp quốc tế. Dự thảo cũng lên án mọi nỗ lực của Israel trong việc thôn tính khu vực Palestine bị chiếm đóng. Chuyển sang tin tức khác, thưa quý vị, hóa đơn tiền điện trên khắp Nhật Bản đã tăng vọt kể từ khi giá năng lượng gia tăng do Nga phát động xung đột ở Ukraine gần một năm trước. Theo NHK, giá năng lượng tăng cao một phần cũng là do các quốc gia châu Âu từng bước giảm phụ thuộc vào nguồn năng lượng Nga và tìm nguồn cung từ các khu vực khác trên thế giới. Nhật Bản vốn phụ thuộc vào nguồn nhiên liệu nhập khẩu để đáp ứng nhu cầu sử dụng khí đốt tự nhiên hóa lỏng LNG trong nước. Đây vốn là nguồn nguyên liệu chính được nước này sử dụng trong các nhà máy nhiệt điện. Trước khi xung đột Ukraine bùng phát hôm 24 tháng 2, chỉ số giá khí LNG cho thị trường Đông Á bao gồm Nhật Bản, JKM, vốn ở mức khoảng 20 đô la trên 1 triệu đơn vị nhiệt Anh. Tuy nhiên, đến tháng 3 năm ngoái, nó đã tăng vọt lên mức kỷ lục 84,7 đô la trên 1 triệu đơn vị nhiệt Anh. Sau đó đạt đỉnh 70 đô la vào tháng 8 năm ngoái do nhu cầu năng lượng tăng cao. Kể từ đó, chỉ số này đã giảm dần. Tuy nhiên, đợt tăng giá điện năm ngoái đã đẩy hóa đơn tiền điện trên khắp Nhật Bản lên cao. Toàn bộ 10 đơn vị cung cấp điện lớn của Nhật đã tăng hóa đơn tiền điện lên mức cao nhất có thể theo quy định của chính phủ. 7 nhà cung cấp trong số đó cũng đã xin phê duyệt được tăng giá điện lên trên mức trần từ tháng 4 tới. Được biết, khoảng 9% lượng LNG nhập khẩu vào Nhật Bản đến từ Nga. Có 2 công ty Nhật Bản vẫn giữ cổ phần trong dự án dầu khí Sakhalin 2 ở vùng Viễn Đông của Nga, bất chấp lệnh trừng phạt quốc tế áp lên Moscow. Tuy nhiên, có những lo ngại mạnh mẽ về việc liệu Nhật Bản có thể tiếp tục đảm bảo đủ lượng LNG hay không do ảnh hưởng từ các động thái bất thường từ Nga. Liên quan đến trận động đất kinh hoàng ở khu vực Trung Đông, thưa quý vị, thành phố cổ Antakya của Thổ Nhĩ Kỳ hơn 2.000 năm tuổi và là nơi hình thành nền văn minh cổ ở tỉnh Hatay. Tuy nhiên, nơi này đã bị tàn phá do thảm họa xảy ra vào hôm 6 tháng 2. Các tòa nhà lịch sử giờ đây chỉ còn là đống đổ nát.
Theo Reuters, thảm họa xảy ra hôm 6 tháng 2 là trận động đất đầu tiên gây ra hậu quả tàn khốc cho thành phố cổ Antakya. Dù nơi này nằm trong vùng đất gãy, nghĩa là có thể thường xuyên hứng chịu động đất. Khoảng 80% các tòa nhà trong thành phố đã sụp đổ. Khu phố cổ với nhiều kiến trúc đậm dấu ấn lịch sử về cơ bản đã bị san phẳng. Ông Hussein, cư dân phố cổ, là người may mắn sống sót sau thảm họa, bàng hoàng kể lại. Nơi đây từng có nhà hàng, tiệm cắt tóc, cửa hàng quần áo, mọi người đi lại tấp nập. Nhưng giờ đây, tất cả đã bị phá hủy. Ông Hussein sinh ra và lớn lên trên mảnh đất này, nên những câu chuyện về thành phố cổ đã trở thành phần ký ức đẹp không thể quên. Mỗi câu chuyện là lời giải thích cho từng vết tích trên các tòa nhà lịch sử. Tuy nhiên, động đất đã quét sạch tất cả bạn bè, gia đình và hàng xóm của ông. Chúng tôi sẽ không bao giờ gặp lại họ nữa. Tất cả trở thành một phần ký ức, ông nói. Yunus Chezer, người đứng đầu cơ quan ứng phó thảm họa và tình huống khẩn cấp cho biết, tổng cộng 430.000 người ở Hatay đã được sơ tán đến những nơi an toàn hơn. Reuters đưa tin hôm 19 tháng 2, các tình nguyện viên quốc tế tham gia cứu hộ ở thành phố Hatay của Thổ Nhĩ Kỳ đã nói với Reuters rằng họ sẵn lòng giúp đỡ Ankara vì trước đây Thổ Nhĩ Kỳ cũng đã thể hiện tương thân tương ái khi đất nước của họ gặp khó khăn. Tình nguyện viên người Ukraine Artem, 34 tuổi, đến từ Kiev chia sẻ, ông sẵn sàng hỗ trợ Ankara vì những ân tình mà quốc gia này dành cho đất nước của ông. Từ những gì người Thổ Nhĩ Kỳ đã làm cho Ukraine, chúng tôi có thể làm điều tương tự với họ. Hồi tháng 6, Bộ Quốc phòng Litva cho biết cơ quan công nghiệp quốc phòng Thổ Nhĩ Kỳ sẽ tặng một máy bay không người lái Bayraktar TB2 cho Litva để chuyển giao cho Ukraine sau khi Litva tuyên bố gây quỹ gần 6 triệu euro để mua UAV này. Solomon Song, một tình nguyện viên khác là người Mỹ gốc Hàn, cho biết Thổ Nhĩ Kỳ cũng đã giúp đỡ người Hàn Quốc khi nước này rơi vào xung đột. Ông Song nói, tôi đã hỏi bạn mình liệu chúng tôi có thể đến Thổ Nhĩ Kỳ giúp sức hay không? Tôi nghĩ đã đến lúc trả ơn họ. Một đội cứu hộ của Úc cũng đã có mặt ở Hatay vào hôm 19 tháng 2. Scott Haley, cán bộ đội cứu hỏa và cứu hộ New South Wales nói, chúng tôi muốn bày tỏ lòng tiếc thương với người dân Thổ Nhĩ Kỳ và thể hiện tình cảm dành cho họ. Chúng tôi muốn giúp đất nước này khắc phục hậu quả thiên tai. Cơ quan quản lý thảm họa và tình trạng khẩn cấp của Mỹ, AFAD cho biết, số người thiệt mạng trong trận động đất xảy ra hôm 6 tháng 2 ở Thổ Nhĩ Kỳ đã tăng lên trên 41.000 người. Tại New Zealand hôm 20 tháng 2, giới chức nước này đã tổng kết thiệt hại sau cơn bão Gabrielle. Ước tính tổn thất có thể lên tới trên 8 tỷ đô la Mỹ. Thủ tướng Chris Hipkins đã gọi cơn bão vừa qua là một thảm họa thiên nhiên lớn nhất của New Zealand trong thế kỷ này. Phát biểu tại một cuộc họp báo công bố gói trợ cấp trị giá 300 triệu đô la New Zealand tương đương với 187,08 triệu đô la Mỹ, ông Hipkins nói rằng đó là khoản đầu tư cần thiết để kết nối cộng đồng và sửa chữa hạ tầng sau thảm họa. Hôm 20 tháng 2, Bộ trưởng Tài chính New Zealand Grant Robertson cho biết tổng chi phí mà chính phủ phải chi có thể tương đương khoản tiền 13,5 tỷ đô la New Zealand, tức là 8,42 tỷ đô la Mỹ, đã bỏ ra để tái thiết thành phố Christchurch sau trận động đất kinh hoàng năm 2011. Gói viện trợ tạm thời mới đây sẽ cung cấp 250 triệu đô la New Zealand để sửa chữa những tuyến đường quan trọng trong khu vực bị thiên tai và thêm 50 triệu đô la New Zealand để hỗ trợ khẩn cấp cho các doanh nghiệp và nhà sản xuất. Dự kiến sẽ có nhiều khoản tài trợ, cứu trợ và tái thiết khác sẽ được chính phủ nước này công bố trong thời gian tới. Thủ tướng Hipkins cũng tuyên bố kéo dài tình trạng khẩn cấp quốc gia thêm 7 ngày để hỗ trợ các nỗ lực phục hồi và cứu trợ. Reuters đưa tin mưa lớn ở các khu vực ven biển phía đông nam Brazil đã gây ra lũ lụt và lở đất khiến cho 36 người thiệt mạng và buộc cho hàng trăm người phải sơ tán, tuyên bố được chính quyền bang São Paulo đưa ra ngày 19 tháng 2. Theo Reuters, các nhân viên cứu hộ đang nỗ lực tìm kiếm các nạn nhân, kết nối với các cộng đồng bị cô lập và dọn sạch các con đường sau mưa lớn. Nhiều nơi vẫn bị phong tỏa khiến các du khách đi dự lễ hội Carnival của Brazil bị mắc kẹt. Dự báo thời tiết cho thấy mưa lớn sẽ tiếp tục ở khu vực ven biển São Paulo, gây khó khăn cho các đội cứu hộ và dân phòng, đồng thời tăng rủi ro cho người dân. Trong bối cảnh này, chính phủ liên bang quyết định huy động một số cơ quan để hỗ trợ nạn nhân, khôi phục cơ sở hạ tầng và bắt đầu công việc tái thiết. Bang São Paulo đã tuyên bố tình trạng thiên tai kéo dài 180 ngày đối với 6 thành phố. Thống đốc São Paulo Tarcísio de Freitas ngày 20 tháng 2 dự kiến sẽ gặp các quan chức liên bang nhằm phối hợp ứng phó với thảm kịch, theo Reuters trích dẫn một tuyên bố cho hay. Một hãng tin địa phương cho biết các hoạt động tại cảng Santos, cảng lớn nhất Mỹ Latin, đã bị gián đoạn do gió giật trên 55 km/h và sóng cao hơn 1 mét vào ngày 18 tháng 2. Giám đốc điều hành công ty dược BioNTech của Đức, ông Uga Shahin nói với tạp chí Der Spiegel rằng các thử nghiệm lâm sàng đối với vaccine ung thư của BioNTech sẽ bắt đầu vào năm nay ở Anh.
Động thái đánh dấu một bước quan trọng có thể mở ra cơ hội đưa vaccine đến với công chúng, theo Reuters. Giám đốc Shahin cho biết BioNTech hiện đang quyết định loại ung thư nào họ muốn thử nghiệm với các liệu pháp miễn dịch điều trị ung thư được cá nhân hóa và những địa điểm họ sẽ tiến hành thử nghiệm. Theo Reuters, công ty muốn các liệu pháp này sẽ sớm trở thành phương pháp điều trị thường xuyên cho bệnh nhân ung thư. Các liệu pháp dựa trên công nghệ RNA thông tin, mRNA, tương tự như công nghệ làm nền tảng cho vaccine COVID-19. Chúng tôi tin rằng một lượng lớn bệnh nhân sẽ được điều trị với phương pháp này trước năm 2030. Giám đốc BioNTech nói thêm. Theo ông, công nghệ cho loại trị liệu đã được phát triển một thời gian dài. Vào năm 2014, chúng tôi cần 3 đến 6 tháng để tạo một loại vaccine ung thư được cá nhân hóa. Còn giờ đây chúng tôi chỉ cần 4 đến 6 tuần. Mục tiêu của chúng tôi là đạt được hiệu quả đáng kể trong vòng 4 tuần. Reuters dẫn lời ông Shahin cho hay. Một du khách nữ ngày 16 tháng 2 đã vô tình làm rơi một tác phẩm điêu khắc hình con chó màu xanh trị giá 42.000 đô la Mỹ tại hội chợ nghệ thuật ở trung tâm thành phố Miami của bang Florida, Mỹ. Stephen Campson, một nhà sưu tầm nghệ thuật đã có mặt ở phòng trưng bày kỹ thuật Ban Al-Fanet. Khi sự cố xảy ra, ông đã quay lại video vụ việc và đăng trên tài khoản Instagram. Người tham quan đã rất sốc khi nhìn thấy các mảnh vỡ màu xanh sáng trên sàn nhà. Bức tượng điêu khắc được làm bằng sứ với tạo hình của một con chó làm từ bóng bay. Theo Reuters, người phụ nữ làm vỡ tác phẩm đã xin lỗi về sự cố. Tin tức vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào và hẹn gặp lại trong các chương trình sau.